Cuối năm 2025, dòng Gundam Fixed Creation Metal Composite khép lại bằng sắc đen vàng nổi loạn của Wing Zero Rebellion, thì bước sang đầu năm 2026, hãng lại biết cách mới ví của mọi người khi chốt sổ bằng một sắc đỏ rực MS06A1A Zaku 2. Nhân dịp năm mới, chúc mọi người thật nhiều sức khỏe, may mắn, sưu tầm được thật nhiều mẫu yêu thích và ví lúc nào cũng đủ mạnh để theo đuổi đam mê. Còn bây giờ, cùng mình xem em Zaku đỏ này có gì đặc biệt không nhé. Bên trong hộp sẽ gồm sách hướng dẫn đi kèm và 2 cây nhựa, nhưng nói đúng hơn thì chỉ khoảng 1,5 cây thôi. Nhân tiện, mình cũng chia sẻ luôn mèo dưới hộp cho mọi người chơi lâu dài giống mình. Chỉ cần quấn nhẹ một vòng băng keo trên và dưới là hạn chế bung góc hộp khá hiệu quả. Phần đóng hộp mình cũng dán luôn để hạn chế bung keo theo thời gian. Và đây là thành quả hơi nghiệp dư của mình. Bác nào khéo tay thì dán đẹp như mấy bác dán theo xe. Còn đối với mình, bề ngoài cảnh vật an toàn nhưng bên trong nội thất tiện nghi bất ngờ. Mình quan trọng là hiệu quả. Mặt trước của hộp sử dụng tông màu đỏ chủ đạo đúng với màu nhận diện của mẫu MS06A1A Zaku 2. Hình ảnh được in lớn gần như full mặt hộp với góc đứng chính diện. Bên trái sẽ là phần thông tin cơ bản của mẫu như model number, chiều cao, phi công điều khiển và các trang bị chính. Ở mặt sau của hộp, hãng tập trung khoe toàn bộ bao dáng và trang bị vũ khí. Đặc biệt, đây là phiên bản tùy chỉnh dành riêng cho phi công huyền thoại Cha Enable, người nổi tiếng với biệt danh sao chổi đỏ. Những mobile suit mang màu đỏ đặc trưng như Zaku 2, Gelgor, Zeon và nổi bật nhất huyền thoại Sajabi, tất cả đều trở thành những biểu tượng gắn liền với tên tuổi của ông trong vũ trụ Gundam. Ở phần trước, mình đã chia sẻ cách bảo quản hộp, còn đến phần này thì tất cả những gì có trong hộp mình đều giữ lại hết. Lý do đơn giản thôi, khi sau này bạn có bán lại, người chủ mới sẽ cảm thấy thích thú hơn rất nhiều khi mọi thứ vẫn còn đầy đủ như lúc hãng đã cung cấp ban đầu. Tiếp theo là phần bay. Chi tiết này rất dễ bị chày và cũng là thứ mà người mua hay vin vào để ép giá nhất. Nên mình quyết định ra nhà sách để mua bìa học sinh, vừa bảo vệ được bay, vừa sống lại ký ức giờ mỹ thuật năm nào. Cắt xong thì mình bo tròn luôn 4 góc cho mềm mại. Tiếp theo, mình dùng lưỡi lam rạch theo các ô. Đây là vị trí để gắn trụ vào nên cần cắt cho thật chính xác. Đoạn này thật ra không cần quá đẹp, vì khi gắn trụ vào thì hầu hết các khuyết điểm hay đường cắt không đều sẽ được che lại gần như hoàn toàn. Về trang bị, mẫu này sở hữu Anti-Ship Rifle đi kèm với 2 băng đạn dự phòng. Bên cạnh đó là bazooka với 3 băng đạn thay thế. Cả súng chống hạm và bazooka đều có thể gắn băng đạn. Mẫu này vẫn được trang bị súng máy cầm tay cùng cặp rìu quen thuộc. Nhìn cặp rìu là thấy đúng chất Zaku rồi. Súng máy cũng có thể lắp băng đạn tương tự như súng chống hạm và bazooka. Đi kèm theo mẫu là 4 cặp bàn tay thay thế, một anten dự phòng và một giá đỡ trong suốt. Về biên độ thì khá tương tự như mẫu Zaku 1024 nên phần này mình không đi quá sâu. Mình chỉ kiểm tra phần eo, vì dòng Zaku trước giờ phần eo hơi eo ọt và mẫu này cũng không ngoại lệ. Em Zaku 2 có màu sắc khá bắt mắt, phát lên mình nhiều tông đỏ khác nhau, từ đỏ tươi, đỏ sậm cho đến các mảng tối được phối hài hòa, càng nhìn càng thấy độ hoàn thiện cao. Tiếc là phần bắt bặt phía sau nếu được sơn phủ đen nhám và nhấn thêm các đường lai chi tiết nữa thì thực sự là hoàn mỹ, không có chỗ chê luôn. Đây là mẫu Zaku thứ 3 mình làm review, trước đó mình đã làm qua bản tím và xanh. Tổng thể body của cả 3 mẫu không quá khác biệt nhiều, chủ yếu thay đổi ở màu sắc và cách bố trí logo. Riêng bắt bặt của bản tím và đỏ được tăng thêm phản lực và lực đẩy, giúp cơ động hơn giống như trên phim.
Cảm ơn mọi người đã xem đến đây. Yaku đỏ 1035 gần như thừa hưởng trọn vẹn Yaku tím, từ form dáng, biên độ bao cho tới hệ vũ khí. Ngay cả phần eo hơi ẻo lả quen thuộc cũng được giữ nguyên. Nếu nó khác biệt thì chủ yếu nằm ở hộp sản phẩm, màu sắc, phần in ấn trên body và việc thiếu cái điều lớn đặc trưng của Ortega. Nhưng chưa hết đâu, em này còn có một người anh em họ hàng nữa là Yaku 1018. Nhìn vào còn thấy quen hơn nữa. Có thể nói đây đúng là một pha móc ví của dân Gundam cực kỳ tài tình. Ngoài phần bắt bạc và phần eo mình chưa thực sự ưng ý như đã nói ở trên, thì có một điểm nữa là các vũ khí có phần in ấn gần như giống nhau. Điều này khiến cho việc trưng bày hoặc thay đổi phụ kiện khá khó phân biệt đâu là của bộ nào. Nếu hãng thêm logo hay ký hiệu riêng để nhận diện vũ khí cho từng phiên bản thì chắc chắn sẽ là hợp lý và tăng giá trị sưu tầm. Cá nhân mình, Yaku vẫn luôn là một mẫu cực kỳ dễ chơi, dễ trưng bày, không quá rối rắm hay cầu kỳ. Dù đứng trên mặt phẳng hay bao trên bay thì tổng thể vẫn rất đẹp và cân đối. Cái hay của Yaku là nhìn lần đầu có thể thấy không quá nổi bật, nhưng càng nhìn lâu, càng chơi nhiều thì lại càng cuốn. Đến lúc nhận ra thì mình mê lúc nào cũng không hay. Mọi người thấy em Yaku này thú vị không? Đừng ngại để lại một like và một bình luận chia sẻ cảm nhận của bạn bên dưới nhé. Mỗi lượt tương tác của mọi người là động lực rất lớn để mình tiếp tục mang thêm nhiều video chất lượng hơn. Bye bye, chào mọi người.